Thời ấy có trái tim rực lửa anh hùng, có các phong giản dị thật đáng yêu, với cây súng trên vai và ngôi sao trên mũ. Đó là vẻ đẹp của người chiến sĩ lực lượng vũ trang nhân dân có đạo đức và cốt cách, đẹp hồn nhiên như chân lý cuộc đời, trái tim rực lửa, trái tim hồng. Là người chiến sĩ nhiệm vụ đẹp biết bao, gìn giữ quê hương gian khổ khói đường tiền.